Làm thế nào mà chúng ta có thể nhìn vào bản thiết kế của một em bé còn trong bụng mẹ mà thậm chí không cần chạm vào chúng? Đó chính là xét nghiệm NIPT hay còn gọi là NIPT. Đây là một xét nghiệm sàng lọc trước sinh không xâm lấn. NIPT giúp chúng ta có thể xem được bản thiết kế di truyền của con em mình trong bào thai ngay từ những tuần lễ đầu tiên mà không cần phải chạm vào chúng. Mà tại sao chúng ta phải xem thứ đó? Nếu như bạn có thể xem được chính xác mã gen của em bé thì bạn có thể biết được tình trạng sức khỏe của chúng như thế nào, liệu chúng có mắc bệnh di truyền nào hay không. Ví dụ như là hội chứng đau chẳng hạn. Tất nhiên là không phải tất cả các bệnh lý di truyền đều có thể đưa chúng ta đến với quyết định khó khăn và đau lòng đó. Nhưng mà chúng ta cần phải biết thì mới có cách xử lý phù hợp được. Và liệu chúng ta có chấp nhận cái thiết kế đó hay không? Trước đây để đọc được mã gen của thai nhi thì người ta dùng cách là lấy các tế bào ở gai nhau hoặc ở trong nước ối để có thể đọc được DNA của em bé. Nhưng mà cái cách này có một tỷ lệ nhỏ là chúng sẽ gây ra những điều mà không ai mong muốn. Ví dụ như gây sinh non hoặc là thậm chí có thể sảy thai. Điều may mắn là tự nhiên đã cho chúng ta những cái gợi ý. Hóa ra DNA của thai nhi cũng tồn tại trong máu của người mẹ nữa. Nhưng mà làm sao điều này có thể diễn ra được? Các nhà khoa học đã tận dụng gợi ý này để thực hiện NIPT như thế nào. Cùng mình tìm hiểu xem cách mà xét nghiệm NIPT tìm ra những bệnh lý di truyền trong bào thai như thế nào nha. Trước khi vào video thì nội dung chính của video này là chỉ nhằm cung cấp thông tin chứ không phải là lời khuyên về y tế. Mình sẽ để các thông tin tham khảo trong phần mô tả nha. Nếu bạn cần tư vấn thì bạn có thể tìm đến sự hỗ trợ của các bác sĩ. Và đừng quên giúp mình một lượt thích, đăng ký thư viện nhỏ và chia sẻ nội dung này cho nhiều người biết. Cảm ơn các bạn. Như mình nói ban đầu mục đích của các bác sĩ là tìm xem trong mã gen của em bé có tồn tại bệnh lý di truyền nào hay không. Trước đây thì người ta sử dụng một số cách như là siêu âm thai hay là phân tích tế bào của em bé. Đối với siêu âm thai thì phương pháp này mặc dù là an toàn có thể cho chúng ta một số cái gợi ý cũng có giá trị, nhưng mà lại không chính xác lắm. Còn để xét nghiệm tế bào của em bé thì cần phải lấy được tế bào đó. Để lấy tế bào của thai nhi các bác sĩ sẽ phải chọc một ít nước ối hoặc là mẫu tế bào của gai nhau để đọc mã di truyền của em bé. Nhưng cái vấn đề là phương pháp này có một nhược điểm chính, đó là nó có một tỷ lệ nhỏ gây ra các biến chứng trên thai nhi, gây sinh non, nhiễm trùng hoặc thậm chí là sảy thai. Nói như vậy chứ các bạn đừng khinh thường các phương pháp này nha. Bởi vì cho đến hiện nay thì đây vẫn là phương pháp xét nghiệm có độ chính xác cực kỳ cao. Nó là một xét nghiệm mang tính chất là chẩn đoán bệnh di truyền luôn. Nhưng mà vấn đề là nếu chúng ta chọn nó làm giải pháp đầu tiên thì không ổn chút nào. Vì vậy trước khi NIPT ra đời các bậc cha mẹ thường bị mắc kẹt giữa những sàng lọc không đáng tin cậy và những xét nghiệm chẩn đoán khá là mạo hiểm. Đó là lý do mà chúng ta cần NIPT, một giải pháp thay thế an toàn hơn, độ chính xác cũng cực kỳ cao và có thể coi là một bước đột phá đã thay đổi mọi thứ. Thì thay vì lấy các mẫu tế bào của em bé một cách thô bạo và xâm lấn trực tiếp như vậy các bác sĩ đã phát hiện ra rằng thực tế là trong mẫu máu của người mẹ cũng tồn tại những mẫu nhỏ DNA của thai nhi nữa. Chúng ta có thể phân tích các mẫu DNA này. Vậy thì tại sao trong máu của mẹ lại có DNA của thai nhi? Để em bé có thể sinh trưởng trong bụng mẹ một cách đầy đủ trước khi được sinh ra thì thai nhi sẽ được nuôi dưỡng trực tiếp từ nguồn dinh dưỡng trong máu người mẹ thông qua hệ thống nhau thai. Thì tại đây thai nhi có thể nhận được oxy, chất dinh dưỡng và loại bỏ những chất thải không cần thiết. Đó là một cầu nối giữa mẹ và bé. Bản thân tế bào nhau thai có chung nguồn gốc với thai nhi, bởi vì khi hợp tử phát triển thì một phần của nó tạo thành thai nhi, phần còn lại tạo thành nhau thai. Vì vậy tế bào nhau thai sẽ có DNA giống với DNA của em bé. Các tế bào nhau thai này sẽ liên tục chết đi trong quá trình phát triển và bị phá vỡ. Khi đó chúng giải phóng ra các đoạn DNA tự do hay còn gọi là cfDNA vào máu người mẹ. Bản thân cell-free DNA này là những đoạn DNA bị cắt nhỏ do quá trình tự hủy của tế bào. Chúng chỉ có tầm khoảng 150 đến 200 cặp bazơ mà thôi. Chúng xuất hiện rất sớm trong thai kỳ, tầm khoảng tuần thứ 5 là có thể phát hiện được rồi. Nhưng mà để có thể xét nghiệm được chính xác thì cần phải đợi tới tuần thứ 10. Đây cũng là một giai đoạn rất sớm và nó có thể cho chúng ta cơ hội để thực hiện những giải pháp hợp lý mà an toàn nữa. Vậy là thay vì lấy mẫu trực tiếp từ thai nhi bằng kim chọc ối hoặc là sinh thiết gai nhau, các bác sĩ có thể lắng nghe DNA của em bé thông qua chính dòng máu của người mẹ. Nhưng mà làm sao người ta có thể phát hiện được các đoạn cfDNA trong máu người mẹ? Thực ra cfDNA không giống với những đoạn DNA khác mà chúng là những đoạn DNA nhỏ trôi nổi trong máu người mẹ. Chúng không nằm trong bất kỳ tế bào nào. Vì vậy để tách cfDNA từ máu người mẹ, người ta sẽ dùng máy quay ly tâm để tách máu mẹ thành hai thành phần, đó là phần huyết cầu và phần huyết tương. Vì cfDNA chỉ nằm trong phần huyết tương nên người ta sẽ loại bỏ đi phần cặn chứa huyết cầu. Sau khi có huyết tương chứa DNA của bé, người ta sẽ bắt đầu dùng một số phương pháp loại bỏ trực tiếp các protein và tạp chất khác, chỉ giữ lại đúng các đoạn DNA cần thiết. Và rồi sau đó người ta sẽ tiến hành giải trình tự gen để có thể phát hiện những bất thường liên quan đến di truyền có thể tồn tại trong DNA của thai nhi. Nhưng mà các bạn cần biết
NIPT là một xét nghiệm sàng lọc chứ không phải là một xét nghiệm dùng để chẩn đoán bệnh di truyền. Xét nghiệm sàng lọc là sao? Tức là kết quả xét nghiệm đó chỉ cho chúng ta biết cái nguy cơ mắc bệnh mà thôi, chứ không khẳng định được cái nguy cơ đó. Cái việc này là đến từ chính cái cơ sở khoa học của NIPT khi mà chúng ta giải trình tự gen gián tiếp chứ không phải lấy trực tiếp từ thai nhi. Vì vậy nếu kết quả NIPT trả về cho thấy rằng nguy cơ cao là thai nhi có khả năng mắc bệnh lý di truyền gì đó, mặc dù chúng ta biết rằng tỷ lệ chính xác của NIPT rất cao, hơn 99% lận, nhưng mà để khẳng định bệnh lý di truyền mà thai nhi mắc phải thì cũng cần phải làm thêm sinh thiết ga nhau hoặc là chọc ối mới có thể chẩn đoán chính xác được. Trước khi rời đi, nếu bạn thấy nội dung này hữu ích thì đừng quên cho mình một lượt thích, đăng ký thư viện nhỏ và chia sẻ video này cho nhiều người với nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.